Rồi bây giờ mình làm gì? Bây giờ mình muốn chuyển một cái series thành một cái từ điển. Từ điển học chưa? Từ điển nằm trong cặp mốc gì? Mốc nhọn đúng không? Còn danh sách là nằm trong cái gì? Cặp mốc vuông. Rồi bây giờ ở đây mình làm gì nha? Ví dụ mình tạo ra một cái từ điển tên là S3D. Mình gọi cái từ điển tên là vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển cái thằng S3 này sang từ điển. Vậy mình lấy S3 chấm toDict. Rồi toDict là một cái phương thức thôi, mình gọi toDict ha. Rồi toDict là một phương thức đó, mình chuyển như này. Rồi sau đó mình rinh cái S3D này ra thử coi nó có ra cho mình cái từ điển hay không. Rồi vậy mình ra được một từ điển không? Tài 8, Tùng 8, Tuấn 7, Trí 9. Nhưng mà giờ ở đây nó là 2 chấm đúng không? Một cái từ điển nó nằm trong cặp mốc nhọn và có key 2 chấm value, phẩy key 2 chấm value đúng không? Rồi từ điển rồi nhớ không? Rồi trong cái cấu trúc dữ liệu mình học có một cái cấu trúc dữ liệu gọi là từ điển dictionary đúng không? Dictionary thay đổi nội dung được không? Được phải không? Ok phải không? Rồi đó, mình chuyển từ series qua gì? Qua từ điển rất là đơn giản đúng không? Rồi do đó là từ một cái series mình chuyển nó qua thành một cái từ điển rất là dễ. Rồi vậy kết quả của mình giờ chỗ này nó là một cái từ điển. Bây giờ nó đã thành một cái từ điển chỗ này. Rồi từ cái series chuyển thành cái từ điển rất là nhanh chóng bằng phương thức toDict. Rồi ok không? Dạ chưa? Rồi tiếp nha. Rồi bây giờ mình lại tạo ra một cái S4 từ cái từ điển được không? Mình tạo ra một cái series từ một cái từ điển được không? Giờ thử nha. Rồi mình tạo ra một cái series S4 nha. Rồi từ cái từ điển S3D. Rồi mình rinh S4. Rồi được không? Rồi vậy mình ra lại cái gì? Ra lại cái series lại đúng không? Nhưng mà cái series này dữ liệu lấy từ đâu? Dữ liệu lấy từ cái từ điển đúng không? Cái series này nè là dữ liệu lấy từ cái từ điển. Vậy là từ series chuyển qua từ điển, từ từ điển có thể chuyển qua series. Tức là mình hãy lấy dữ liệu của từ điển mình làm series, từ series mình hãy chuyển qua từ điển, rất là nhanh chóng đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ làm gì? Mình có S4 không? Giờ mình kiểm tra coi cái series này nó có null hay không. Vậy giờ mình sẽ lấy là bd chấm gì? I null S4. Rồi kiểm tra cái series có null hay không, phải không? Dùng thư viện bd chấm I null, nó có cái hàm I null ha. Mình kiểm tra coi cái thằng S4 này có null hay không. Rồi rồi dùng thư viện bd, phải không? Pandas á, bd là Pandas đúng không? Rồi còn I null là cái hàm để kiểm tra coi nó có rỗng không. Mình kiểm tra cái gì? Mình kiểm tra cái series 4 này nó có rỗng hay không. Rồi vậy kết quả là sao? True hay false? True hay false? False. Tại sao? Tức là có nghĩa mình kiểm tra coi thằng Tài, thằng Tùng, thằng Tuấn, thằng Trí nó có điểm không, phải không? Phải không? Mà mình hỏi là nó không có điểm hả? Thì nó báo sai phải không? 4 này có điểm không? 4 này có điểm đúng không? Rồi do kết quả nó trả về là false. Vì nãy mình ghi gì? Tài mình nãy là mấy điểm? 8 điểm nè, Tùng là 8 điểm nè, Tuấn là 7 điểm nè, Trí là 9 điểm nè. Bây giờ mình nói giờ cái S4 này có phải là rỗng không? Cái series 4 có giá trị. Rồi vậy nó báo cho mình là sai ha. Tài có điểm mà, phải không? Vậy đây mình nhìn thấy Tài false có nghĩa là mình biết là Tài có điểm á, phải không? Tùng false phải không? Tuấn false, Trí false. Vậy là 4 này đều có điểm á. Rồi vậy hiểu được cái bd.inull không? bd.inull, pandas.inull. Inull là một cái phương thức bên trong cái thư viện Pandas. Rồi bây giờ hỏi có not null hay không? Tại vì inull giờ hỏi có not null hay không? Run bd.not null.
Rồi cái series S4 này nè có nốt null hay không, có nốt null hay không? Rồi vậy nó trả về là gì? True đúng không? Nó trả về là true, đâu có nốt null đâu. Rồi bây giờ mình lấy cái S3 mình cộng với cái S4 được không? Lấy cái series 3 cộng series 4. Series 3 mình có series 3 rồi đúng không? Series 3 là cái này đúng không? Giờ series 4 là có rồi đúng không? Bây giờ mình cộng hai cái series này được không? Mình rin cái series 3 cộng với cái series 4. Series 3 này có rồi đúng không? Series 3 là hồi nãy đó là cái này đúng chưa? Phải không? Giờ series 4 nãy là cái này đúng chưa? Có rồi đúng không? Giờ mình lấy cái series 3 mình cộng series 4 được không? Rồi vậy mình thấy nó ra cái gì? Điểm tăng gấp đôi đúng không? Series 3 tài đang là 8 điểm, bây giờ tài cộng lên là 16 điểm đúng không? Tại series 4 mình cũng lấy từ series 3 ra mà, lấy dữ liệu từ series 3 mình tạo series 4 đúng không? Do cái dữ liệu của series 4 đang giống dữ liệu series 3. Vậy giờ mình lấy cái series 3 mình cộng series 4 thì mình thấy sao? Nó lấy cái giá trị nó cộng lại đúng không? Vậy giờ điểm 4 này tăng gấp đôi. Rồi, vậy là có thể cộng hai cái series lại nhau đúng không? Rồi, ra chưa? Rồi, thử nha. Rồi, một cái nữa nha. Rồi, vậy giờ mình làm gì? Mình lấy là series 4 chấm nim bằng series. Thấy không? Vậy cái này mình làm gì? Mình đặt tên cho series ha. Giờ cái series mình muốn đặt cho nó một cái tên thì mình làm như thế nào? Rồi, bây giờ mình lấy là cái tên series mình chấm nim rồi mình đặt cho nó một cái tên thôi. Rồi, vậy muốn đặt tên cho cái series mình làm như vậy. Mình lấy cái series 4 mình chấm với nim, nó có một tính là nim. Rồi mình cho nó bằng với một cái tên gì đó cho mình đặt ra. Dù mình đặt cái tên đó là series. Đó. Đó. Đúng chưa? Rồi sau đó mình rin cái này ra thôi. Rin S4. Rồi. Vậy mình thấy là cái series mình nó có cái name là tên là series đúng chưa? Đúng không? Rồi. Cái này là mình đặt cái tên cho cái series S4 thôi, để lúc mình rin cái series ra nó có cái name cho mình dễ nhìn. Nếu nãy mình không đặt tên thì lúc mình in ra thì nó có cái name không? Hồi nãy mình ra cái C có name không? Giả sử chỗ này mình không đặt tên nè, mình không đặt tên cái series đi, rồi mình in ra cái này thì mình thấy là cái series này nó không có cái name đúng không? Lúc mình in ra cái series này có name không? Nó không có name đúng không? Series không có tên. Còn giờ nếu mình làm vậy nè, lúc mình in ra nó đẹp hơn. Lúc mình in ra nó đẹp hơn là giờ cái series này ngoài cái này ra, ngoài kiểu dữ liệu là in 64 thì nó có cái name như thế này. Vậy cái series của mình bây giờ là nó có gì? Có tên. Rồi bắt đầu làm bài tập nha. Rồi. Rồi bây giờ mình học một số cái kỹ thuật liên quan tới index và re-index trong series. Index và re-index, mình tìm hiểu hai cái điểm nha. Index và re-index cho một cái series thì mình sẽ làm như thế nào? Rồi thì nội dung bài này mình sẽ làm một số cái là gì? Là cái cách mình làm index và cái cách mình tạo ra cái re-index cho cái series như thế nào. Rồi giờ thử nha. Rồi bây giờ mình muốn biết là cái index của series 3 này nó là cái gì, cái series 3 nó có những index gì, thì mình chia xuất là S3 index, S3 chấm index. Rồi run ra thử ra ha. Rồi in ra index của S3. Index của S3 nó có cái gì trong đó? Index của S3 là gì? Tài, Tùng, Tuấn, Trí. Mình muốn in ra cái index của cái series thì mình dùng index, lấy S3.index thì nó in ra cái index của series. Rồi, hồi nãy mình có series S3 rồi. Vậy cái series S3 của mình nó có cái index đúng không? Index của mình là gì? Là Tài, Tùng, Tuấn, Trí đúng không? Cái đó phải là index đúng chưa? Rồi, đây là cái index nè, đó, index của mình đây nè. Chưa? Rồi, ra chưa? Đây, bây giờ mình muốn in ra value thì sao? Muốn in ra value của cái S3 vậy in sao đây? In về
Vậy giờ mình dùng gì? Run. Mình muốn ra cái value của cái series. Rồi, vậy là value là gì? Rồi, vậy value mình là 8879 đúng không? Index là Tài, Tùng, Tuấn, Trí. Phải không? Vậy Tài là 8 điểm, Tùng là 8 điểm, Tuấn là 7 điểm, Trí là 9 điểm. Rồi, vậy mình có một cái gọi là index, mình có một cái gọi là value trong cái series. Vậy muốn xuất ra index thì là chấm index, muốn xuất ra cái value thì chấm value thôi. Rồi, ra chưa? Rồi, kết quả của mình dưới đây là cái này là value nè, là của cái value này, còn cái này là index ha. Đó, index của mình là cái này. Rồi, bây giờ mình thử cắt cái series thử nha. Hôm trước mình có học cái kỹ thuật trích xuất rồi không? Bây giờ trong cái series muốn lấy ra điểm của Tuấn với Trí, vậy giờ người ta ghi là series S3 2 chấm. Rồi, đây cái series S3 nha, lấy từ 2 chấm. Rồi, run ra. Rồi, 2 là lấy từ ai? 2 là lấy từ phần tử mấy? Rồi, lấy từ phần tử 2 đúng không? Vậy là 0 là Tài, 1 là Tùng, 2 là Tuấn đúng không? 3 là Trí đúng không? Vậy là 2 chấm có nghĩa là sao? Lấy từ 2 tới hết luôn không? Phải không? Sao cái dấu 2 chấm là lấy hết vậy? Rồi, kỹ thuật này gọi là mình trích xuất, phải không? Trích xuất ra. Trích xuất thì để từ đâu? 2 chấm. 2 chấm mà bên phải không để hết, là bên phải lấy hết. Còn bên trái là lấy từ phần tử số mấy? Số 2. Nhớ là index mình đi từ 0. Rồi, vậy kết quả mình lấy ra được Tuấn với Trí ha. Được nha. Rồi, bây giờ mình sẽ làm gì? Mình tạo ra một cái x này là lấy lít ren 116. Đây, x bằng lít ren 116. Vậy x bằng nhiêu? X bằng lít ren 116. Vậy x là nhiêu? X là nhiêu? Lít ren 11,6. Vậy x là cái gì vậy? Rỗng hả? Ren lít ra là cái rỗng hả? X là rỗng hả? Rỗng hả? Phải không? Rồi, tới đây chưa? Rồi, vậy giờ mình khai báo gì đây? Index bằng A, B, C, D, E. Mình tạo index là A, B, C, D, E. 11 tới 16 là bao nhiêu phần tử? Rồi, ở đây ghi 11, 16 nha. Rồi, vậy x bằng mấy? Nếu ghi chỗ này 11, 16, x bằng mấy? 11, 12, 13, 14, 15 đúng không? Rồi, cái số này nó phải lớn hơn số này đúng không? Tại hàm ren nó phải phát sinh từ số từ đâu tới đâu đúng không? Phát sinh một dãy số từ đâu đâu. Nãy mình để số này lớn số này nhỏ đâu ra đâu. Rồi, vậy x trường hợp này là mình đang phát sinh ra 11, 12, 13, 14, 15. Có bằng 16 không? Không, nó phải trừ 1. Nó phải trừ 1 đúng không? Rồi, hàm ren sử dụng rất là nhiều trong Python nha. Do đó để ý cái ren nha. Rồi, vậy đây có x chưa? Bây giờ mình tạo ra một cái index. Mình tạo ra một cái index bằng. Vậy đây bao nhiêu phần tử? 1, 2, 3, 4, 5 phần tử không? Vậy mỗi phần tử mình tạo ra một cái gì? Một cái index tương ứng A, B, C, D, E. Rồi. Rồi, mình rinh cái index ra ha. Rinh cái thử index này, có nó đúng chưa? Rồi, vậy đầu tiên mình chuẩn bị dữ liệu sẵn ha. X là một cái list, index là một cái list đúng không? X là một cái list, IND là index là một cái list đúng chưa? Vậy bây giờ mình muốn tạo cái series từ hai cái này. Muốn tạo một cái series tên là S5 từ hai cái này ghi sao? C gì? Rồi bỏ gì vô? Bỏ index trước hay x trước? Bỏ x rồi tới index hay index rồi tới x? X rồi tới gì? Index phải không? Phải không? Run S5. Rồi. Ra không? Rồi. Vậy giờ mình để là index x được không? Mình tạo ra S5
từ index với x được không? Giờ mình tạo là A11, giờ mình để là 11 luôn là A, 12 luôn là B được không? Giờ mình đảo lại chỗ này mình để là index x thì ra không? Ra không? Mình đảo ngược lại là index rồi x ra không? Thì nó ra index thôi. Nhưng bây giờ index mình là số, còn giá trị mình là gì? Là ký tự đúng không? Nhưng mà cái index nó đi từ đâu? Đi từ 11 không? Nhưng mình đi từ 11 thì sẽ khó quản lý hơn mình đi từ đầu đúng không? Vậy chỗ này mình đảo ngược lại thì dễ quan sát hơn. X là gì? Index ha. Chứ không phải là nó tạo không được, nó vẫn tạo được, nhưng mà lúc đó cái index của mình là số, còn cái giá trị của index là ký tự đúng không? Vậy có phải cái series này được tạo từ hai cái list không? Mà cái list lại được tạo từ cái hàm list và range đúng không? Vậy list và range để chuẩn bị dữ liệu là x, và từ đó mình tạo ra cái series 5 từ cái x. Rồi, và mình tạo cái index từ cái list index đúng không? Rồi, một cái series thì nó có hai thành phần, đó là gì? Index và value. Mà cái index và cái value có thể tạo từ cái gì? Tạo từ một cái list đúng không? Rồi đó, bây giờ mình tạo ra một cái index 2, đó là A, B, C, D, E, F, G. Rồi, tạo ra một cái index 2 nha. Rồi, mình tạo ra một cái index 2 bằng rồi A phẩy B phẩy C phẩy D phẩy E phẩy F phẩy G. Rồi, có một cái index tên là A, B, C, D, E, F, G ha. Rồi, mình tạo ra một cái series 6 ha. Rồi, mình lấy cái series 5 mình chấm re-index nha. Hồi nãy index còn giờ là gì? Re-index. Rồi, mình re-index cái gì? Mình re-index cái index 2. Rồi, re-index cái index 2. Rồi, sau đó mình rinh cái S6. Rồi, vậy nó ra cái gì? Mình có một cái index 2, sau đó mình tạo ra một cái series 6, mình lấy cái series 5 mình re-index vô cái index 2 thì in ra S6. Vậy S6 là cái gì? Re-index là mình tạo index mới phải không? Vậy S6 các bạn S5 không? S6 các bạn S5 không? S6 các bạn S5 không? Có bạn không? Không. Mà nó nhiều hơn mấy cái index, nó nhiều hơn hai cái index đúng không? Tức là mình có tạo ra một cái index mới, đó là F với G đúng không? Tức là mình re-index có nghĩa mình tạo mới, phải không? Nhưng mà giá trị nó có không? Không, đúng không? Vậy S6 là được tạo ra từ đâu? Từ S5. Mình re-index từ S5, tức là mình lấy của S5 mình thêm hai cái index mới vô vậy. Mình có một cái index cũ, mình re cái index mới, rồi mình gắn vào S6. Vậy S6 mình làm một cái series có index từ A tới G, trong đó F với G là hai cái mới và nó không có giá trị, nó để là non đúng không? AN viết tắt của từ gì? Not a number, không phải là số. Có nghĩa chỗ đó không có gì không? Không phải là số thì nó ghi là not a number, phải không? Index cũ mình đâu có FG đâu, giờ tự nhiên mình re-index thì dĩ nhiên cái chỗ F với G nó đâu có giá trị đâu, phải không? Rồi, ra chưa? Vậy re-index tóm lại làm gì? Là nó viết lại cái index phải không? Nó tạo lại cái index mới đúng không? Từ cái index cũ, tức là nó đang tạo lại cái index mới cho cái series S5. Rồi, đó là re-index. Rồi, bây giờ mình làm vậy nha. Thay vì mình để not a number thì giờ mình ghi vậy nè. Mình ghi vậy nha. S6 bằng S5 chấm re-index index 2. Rồi, bây giờ mình thêm một cái hàm vô nữa, đó là fill value bằng 0. Fill value bằng 0. Rồi, rin S6. Rồi, vậy nó ra cái gì? Nếu mà in ra thì nó ra cái gì? Mình re-index cái index 2 nhưng mình fill value bằng 0. Mình rin S6. Vậy 6 ra cái gì?
các bạn nó điền số 0 vô không, thay vì để not number thì nhìn nó xấu thì mình phiêu số 0 vô đó. Rồi vậy chỗ cột S cột G nó lưu giá trị là 0, thay vì nó lưu là not a number thì nó lưu là số 0 đúng không. Rồi vậy chỗ này nó lưu gì, số 0 chỗ này đúng chưa. Rồi ra chưa.